Có một nghịch lý rất thú vị mà nếu để ý, bạn sẽ thấy nó xuất hiện ngay trong đời sống hàng ngày. Một bên là cá ngừ, thứ mà ai cũng biết là cực kỳ bổ dưỡng, giàu protein, giàu omega 3, tốt cho tim mạch, tốt cho não bộ, nói chung là ăn vào thấy rất ổn. Nhưng bên kia cũng chính con cá đó lại mang tiếng là chứa rất nhiều thủy ngân, một kim loại nặng mà nghe đến thôi đã thấy hơi nguy hiểm. Thế là câu hỏi được đặt ra là, nếu cá ngừ chứa nhiều thủy ngân như vậy, tại sao người Nhật, những người ăn sashimi cá ngừ gần như mỗi ngày, vẫn sống khỏe, sống thọ, thậm chí thuộc nhóm tuổi thọ cao nhất thế giới? Có phải họ miễn nhiễm với thủy ngân hay không? Hay là có điều gì đó mà chúng ta hiểu chưa đúng? Câu trả lời nằm ở cách mà thủy ngân xuất hiện ở trong tự nhiên, cách nó di chuyển ở trong đại dương và cách con người tiêu thụ thực phẩm. Khi bạn hiểu được toàn bộ câu chuyện này, bạn sẽ thấy một thứ rất logic, thậm chí hợp lý đến mức không còn đáng sợ như ban đầu nữa. Đầu tiên phải nói rõ một điều, cá ngừ không phải là thủ phạm. Nó chỉ là nạn nhân cuối cùng trong một chuỗi dài của những biến đổi trong tự nhiên để xuất hiện thủy ngân ở trong người nó. Thủy ngân thì vốn dĩ đã tồn tại trên trái đất từ hàng triệu năm trước. Nó nằm sâu ở trong lòng đất, trong các lớp đá, trong magma. Khi núi lửa phun trào hoặc khi các tầng địa chất bị xáo trộn, một phần thủy ngân được giải phóng ra môi trường. Đó là nguồn tự nhiên và nó vẫn luôn tồn tại như vậy. Nhưng nếu chỉ có tự nhiên thôi thì câu chuyện sẽ không đáng lo đến thế. Vấn đề nằm ở con người. Từ khi công nghiệp phát triển mạnh, đặc biệt là việc đốt than, khai thác khoáng sản và sản xuất hóa chất, một lượng lớn thủy ngân đã được thải vào không khí, sau đó theo mưa, nó rơi xuống đại dương. Và khi đã xuống nước biển, thủy ngân chưa dừng lại, nó được vi khuẩn biến đổi thành một dạng nguy hiểm hơn nhiều. Đây là dạng có thể dễ dàng xâm nhập vào cơ thể sinh vật sống. Lúc này từ một kim loại nằm sâu trong lòng đất, qua một loạt quá trình, nó trở thành một kẻ lặng lẽ trôi nổi trong đại dương, sẵn sàng bước vào chuỗi thức ăn. Và chính từ đây, câu chuyện bắt đầu leo thang. Hãy nói về chuỗi thức ăn. Để hiểu vì sao cá ngừ lại có nhiều thủy ngân như vậy, bạn chỉ cần tưởng tượng trong đại dương như một kim tự tháp có nhiều tầng. Ở đáy là những sinh vật nhỏ xíu và phù du. Chúng hấp thụ cái thủy ngân biến đổi kia từ nước biển. Lượng này cực kỳ nhỏ, gần như không đáng kể. Nhưng rồi những con cá nhỏ ăn phù du và khi ăn, chúng cũng ăn luôn lượng thủy ngân trong đó. Cá nhỏ lại bị cá lớn ăn, cá lớn lại bị cá săn mồi ăn. Cứ như thế, từng tầng một, thủy ngân không mất đi mà chỉ chuyển từ cơ thể này sang cơ thể khác. Điểm mấu chốt nằm ở chỗ, thủy ngân không bị đào thải ngay. Nó tích tụ lại, nghĩa là mỗi lần ăn, lượng thủy ngân lại được cộng dồn thêm. Hãy hình dung đơn giản như thế này. Một con phù du có 1 đơn vị thủy ngân. Một con cá nhỏ ăn 10 con phù du nó có 10 đơn vị. Một con cá lớn ăn 10 con cá nhỏ nó có 100 đơn vị. Và khi một con cá ngừ ăn hàng trăm, hàng nghìn con cá trong suốt cuộc đời của nó, lượng thủy ngân trong cơ thể có thể lên đến hàng nghìn đơn vị. Hiện tượng này được gọi là tích tụ sinh học và khuếch đại sinh học. Nghe thì khoa học hơi phức tạp, nhưng nói nôm na thì như thế này. Càng đứng cao trong chuỗi thức ăn, càng gom nhiều thủy ngân. Và cá ngừ, nó là một trong những chùm cuối. Vậy là chúng ta mới biết rằng tất cả cá biển đều có một lượng thủy ngân nhất định, càng nhỏ, sống càng ngắn và ở tầng thấp trong chuỗi thức ăn. Ví dụ như là cá cơm, cá trích thì lượng thủy ngân là rất thấp, gần như không đáng lo. Ngược lại, những loài săn mồi lớn sống lâu như cá ngừ, cá kiếm, cá mập thì giống như những kẻ tích lũy thủy ngân, ngày càng gom nhiều thủy ngân vào cơ thể. Biển chính là một hệ thống chuyển tiền, thủy ngân là tiền, còn cá lớn là người gom tiền. Cá nhỏ giữ ít, nhưng cá lớn ăn hàng trăm cá nhỏ nên cuối cùng là ôm hết. Vì vậy không phải cứ cá biển là tích lũy nhiều thủy ngân mà còn tùy từng loại. Cá ngừ đặc biệt ở chỗ, nó hội tụ đủ 3 yếu tố khiến lượng thủy ngân trong cơ thể nó cao vượt trội. Thứ nhất, nó là loài săn mồi đỉnh cao. Cá ngừ không ăn rong rêu hay sinh vật nhỏ vô hại, nó ăn cá, ăn mực, ăn những sinh vật có sẵn thủy ngân trong cơ thể. Mỗi lần ăn là một lần nạp thêm. Thứ hai là tuổi thọ của nó sống rất lâu, có những con cá ngừ sống vài chục năm. Bạn cứ thử tưởng tượng một sinh vật mỗi ngày ăn một tí trong suốt 10 năm, 20 năm, thậm chí 30 năm, lượng tích tụ đó chắc chắn là không hề nhỏ. Và thứ ba, nó cực kỳ to. Có những con cá ngừ nặng vài trăm kg. Con càng to thường là con càng già, và càng già thì lượng thủy ngân tích tụ ngày càng nhiều. Những yếu tố này cộng lại khiến cá ngừ giống như một két sắt chứa thủy ngân, không phải vì nó độc ngay từ đầu, mà vì nó đã góp mặt quá nhiều theo thời gian. Đến đây thì người ta mới bắt đầu quan tâm, thế ăn cá ngừ có bị ngộ độc hay không? Đây là đoạn mà nhiều người rất dễ hiểu sai. Nghe đến thủy ngân là nghĩ ngay đến ngộ độc, nghĩ đến nguy hiểm tức thì. Nhưng thực tế thủy ngân trong cá không hoạt động theo kiểu đó. Nó không giống như ăn phải thức ăn ôi thiu trong một bữa ăn nào đó rồi đau bụng ngay. Nó là một quá trình tích lũy lâu dài. Nếu bạn ăn cá ngừ 1 bữa, 2 bữa, thậm chí là vài bữa mỗi tuần, cơ thể bạn gần như không có vấn đề gì. Lượng thủy ngân đó vẫn nằm trong ngưỡng mà cơ thể có thể xử lý được.
Vấn đề chỉ xuất hiện khi bạn ăn rất nhiều trong một thời gian rất dài, kiểu như ngày nào cũng ăn và ngày nào cũng phải ăn với một lượng lớn, kéo dài hàng tháng, hàng năm, thậm chí hàng chục năm. Lúc đó thủy ngân mới bắt đầu tích tụ đủ nhiều để gây ảnh hưởng đến hệ thần kinh. Triệu chứng khi đó chắc chắn rồi không phải đau bụng mà là những dấu hiệu đặc trưng. Bạn có thể cảm thấy tê tay, tê chân như có kiến bò, thị lực bắt đầu giảm. Ví dụ như là nhìn thẳng thì rõ nhưng nhìn hai bên thì mờ đi, khả năng phối hợp vận động kém, đi đứng không vững, nặng hơn nữa có thể ảnh hưởng đến nói và nghe. Nghe thì rất đáng sợ nhưng phải nhấn mạnh một lần nữa, để đạt đến mức đó, bạn phải ăn rất nhiều trong một thời gian rất dài, ăn liên tục, ăn không nghỉ, chứ không phải là ăn sushi cuối tuần là cũng dính thủy ngân. Thế nên nó cũng lý giải vì sao người Nhật ăn cá ngừ mà vẫn sống khỏe. Đây cũng là một phần rất thú vị và cũng là một phần giúp bạn giải tỏa hoàn toàn nỗi lo. Người Nhật không phải là không biết cá ngừ có thủy ngân, họ biết rất rõ, nhưng cách họ ăn hoàn toàn khác. Trước hết là khẩu phần ăn, một miếng sushi chỉ khoảng 10 đến 20 gram cá. Một bữa ăn, họ ăn nhiều loại khác nhau, tổng lượng cá ngừ có khi chỉ 50 đến 100 gram. Tất nhiên con số này thì không nhiều. Tiếp theo là sự đa dạng. Người Nhật không chỉ ăn mỗi cá ngừ, họ ăn đủ các loại cá khác nhau trong tuần. Điều này giúp tránh việc tích tụ quá nhiều một thành phần kim loại nặng nào đó. Và một yếu tố cực kỳ quan trọng nữa là cách họ chọn cá. Không phải con cá ngừ nào cũng giống nhau, có loại chứa nhiều thủy ngân hơn, có loại ít hơn. Cá nhỏ, cá trẻ thường an toàn hơn là cá lớn và cá già. Nhật Bản có hệ thống kiểm soát thực phẩm cực kỳ chặt chẽ, từ nguồn gốc, kích thước cho đến chất lượng. Và cuối cùng là văn hóa ăn uống. Người Nhật ăn chậm, ăn vừa đủ, ăn để thưởng thức, chứ không phải để ăn cho no. Chính điều này giúp tổng lượng tiêu thụ luôn ở mức hợp lý. Vậy thì chúng ta nên ăn cá ngừ như thế nào? Sau tất cả những gì đã nói, câu trả lời là rất rõ ràng. Bạn không cần phải sợ cá ngừ, nhưng bạn cũng không nên ăn nó theo kiểu ngày nào cũng ăn và ăn thật nhiều như là ăn cơm. Một người trưởng thành hoàn toàn có thể ăn cá ngừ mỗi tuần với lượng vừa phải mà không vấn đề gì. Điều quan trọng là sự cân bằng, xen kẽ các loại cá khác, không phụ thuộc vào một loại cá duy nhất. Đối với phụ nữ mang thai và trẻ nhỏ, cần cẩn thận hơn đôi chút vì hệ thần kinh nhạy cảm hơn với thủy ngân. Nhưng với người trưởng thành khỏe mạnh, ăn đúng cách thì cá ngừ vẫn là một trong những thực phẩm tốt nhất. Sau khi hiểu toàn bộ câu chuyện này, bạn sẽ nhận ra một điều thú vị. Cá ngừ không hề xấu, thủy ngân cũng không phải là thứ tự nhiên sinh ra trong cá. Tất cả đều là kết quả của môi trường, của chuỗi thức ăn và của cách con người tương tác với tự nhiên. Vấn đề không nằm ở con cá, vấn đề nằm ở cách chúng ta ăn nó. Nếu bạn ăn vừa phải, ăn đa dạng, ăn có hiểu biết thì cá ngừ vẫn là một món ăn tuyệt vời. Còn nếu bạn lạm dụng ăn quá nhiều trong thời gian dài thì bất kỳ một thứ gì, không chỉ là cá ngừ, cũng có thể trở thành vấn đề lớn. Không có thực phẩm nào nguy hiểm tuyệt đối, chỉ có cách ăn sai mới là nguy hiểm. Và với cá ngừ, câu chuyện đơn giản là như vậy mà thôi. Nếu cảm thấy câu chuyện này thú vị thì bạn có thể nhấn nút like, sau đó thì nhấn nút đăng ký kênh và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.